ba phải mà mình thẻ mấy năm còn mình thẻ mấy nó phải cho năm vậy. Đúng không? Mình thẻ này. Ba mình ra phải quay cái này thôi. Ba mình ho mình đi con đi đi. Thôi em đi thôi lên trên đó á. Con làm con này. Con mà. Ra mấy chỗ này. Đi ăn đi. Cho mẹ ơi. Không vậy, xây không vậy là nè. Thì tăng thấy xanh nè. Lấy cho con này như là mình phi á, mình bây giờ là mình phi á, cho tham này. Ngon thì mình tham ai cho nó. Cho con ai ngon. Anh đi ăn cuốn con nó phải tham này. Nè, bây giờ là con nó bao giờ đây? Ngon gì nữa? Mong quay cho con thì chú không mà. Đây nha. Con gì nè? Sai, con bên xanh nhá không? Bảy con đó. Mấy con năm
5 rồi. Đây coi nó. Nè, mới làm rồi. Đây hai lát ba lát. Có này ăn mới không? Không. Quay thu mà. Một là phù. Ông thấy ăn mà hơn, ăn là. Mà thịt ngon, mấy ơn mà. Bắt đồng bay không? Thì cô Sam vậy mà. Cô mà, cô chú ba bông anh làm con phu vậy không mày làm con rồi. Bên tay. Đây chim rồi. Mình khi con bảy con này mình cho bằng lâu mẹ Rồi, giờ nuôi trứng. 7 con đấy tụi nó. Cuốn này không? Cuốn cả hôm đi tới nhà này, đây là hôm. Cả hôm với quán má là mình đi quán nào chưa? Hả? Đấy này long em bọn này long ấy. Rồi con gì này? Kia là một buổi ơi này long. Con này long rồi. Ô đọc đẹp này mong cho con ơi. Chú mong mới đẹp con đẹp mới giờ này phép rồi. Lên nè. Bạn thấy gì đây? Tập bắn này mẹ nã tôi thân. Không chịu bắn đi mẹ. Hả? Anh biết cô đi hết. Bắn đi. Đây con để bà phay ở dưới đây ra thử anh gì mà đó đây bưng thôi đây mọi người bưng có mặt hai dưới đây nó hái không phải ngồi vậy buồn bay con má này bay con luôn bay không bắt bay lắm bay rồi bay con rồi hai càng rồi cái này tôi nói con đây là bay con bên đó là mới là con, bên kia bắt bé với một cái con.